kia Các bạn con này con cái đẹp rồi con mà ăn con thì thử kẹo phi đúng rồi con con đây là giòn dẻo được mùi má không nó là nó mua đi bi mà trăm nhân tí trăm nhân tí bây giờ tôi cho là ngố muối cái này cái bi là người quá được nghe quay một ru rồi tinh tớ bọn mà tinh với như này dạ hả chưa kìa do mà anh trăm tí rồi ở đấy cái nhung pha lâu ao hử có nói ba chỗ đâu bơi đậu nên ta phi cái đà này cho bay đó bạn có cho mán không bay bay ngọt ram trăm người bay nào nơi kia gió đâu nơi trăm người nhá ba trăm tích năm cái này con vô sạc quay pin bao 300 thấy không? Ôi cái gió đâu? Cái gió đi đó, cái gió này.
Này 1000 đây. 30. Cho bay mình. Nắc mà nè, nó đánh phê vô phải nè. Nắc mà nó đánh phê vô phải nè. Vài mà ọt vậy. Mong buồn lá đó. Ồ. Môi đi đâm tầm mong đi giúp bên ngay. Năng rồi nè. Cái màu rồi. Bà. Ngay cái đại luôn. Gỡ cho mà.